Chào các bạn nha. Hôm nay chúng ta đến với cánh đồng thật là bát ngát luôn các bạn. Quá trời đồng lúa quá rồi bát ngát nha luôn nè. Quá rộng luôn các bạn. Ở đây còn có rất nhiều lúa nha các bạn. Lúa hôm nay là cũng sắp sửa dần đỏ đồng chanh nữa các bạn ơi. Lúa chỗ hết trơn rồi, cũng đỏ đuôi hết trơn rồi các bạn. Chúng ta tham quan cái cánh đồng quá lớn luôn các bạn. Quá rộng luôn các bạn thấy không? Quá trời lớn luôn. Rất là bạt ngàn luôn các bạn ơi. Mến chào các bạn nha.